Xong rồi nè các bạn, mình đã làm xong cái món cá thu chay mình sốt cà ha, sốt cà chua đó các bạn. Các bạn thấy hấp dẫn không? Màu rất là đẹp luôn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì các bạn các bạn hãy vô bếp làm cùng mình nha. Rất là hấp dẫn luôn các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món ăn đơn giản ha, đó là cá thu ha, nhưng mà cá thu chay nha các bạn. Mình chiên sốt cà chua ha. Mình sẽ có đây là 3 khứa cá thu nè các bạn. Mình mua ở chợ nè ha. Đây là 3 khứa cá thu. Đây là mình sử dụng 3 trái cà chua ha. Đây là một ít hành nha các bạn. Nếu mà các bạn nào ăn thuần chay thì các bạn sẽ sử dụng hành bơ rô ha. Đây là nước tương ha, muối, đường và hạt nêm chay. Rồi giờ mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Thì chúng ta sẽ đi ướp những cái khứa cá này trước nha các bạn. Thì mình sẽ ướp với lại nước tương nè. Các bạn chỉ ướp sơ để mình chiên thôi ha. Các bạn cứ gãi nó lên. Này thì mình sử dụng 1 muỗng canh nước tương đó các bạn. Mình ướp cho nó sơ như thế này, một lát nữa mình chiên cái cá của mình nó sẽ ngon hơn nha các bạn. Cá mình nó sẽ thấm hơn. Mà nó cũng có cái màu vàng tự nhiên nữa các bạn. Rồi, bây giờ mình ướp đây, mình để khoảng chừng 5 phút nha. Rồi bắt đầu mình sẽ đem chiên nha các bạn. Với trong thời gian mình đợi cá của mình thấm, bây giờ mình sẽ đi xắt cà chua nha các bạn. Cà chua này thì các bạn bỏ hột ha. Mình ẻo gì rồi mình sẽ bỏ hột đó các bạn. Các bạn dùng cái muỗng để mình lấy những cái hột của nó ra cho hết nha các bạn. Các bạn có thể cắt như thế này ha, hoặc là các bạn có thể cắt cái trái cà cho nó ngang gì nè, để mình lấy hột cho nó dễ nha các bạn. Các bạn cũng rồi các bạn bỏ hết hột rồi ha, thì các bạn có thể xắt hạt lựu nó ra, hoặc là các bạn có thể bỏ vô cái cối quay sinh tố các bạn quay cho nó nhuyễn ra luôn cũng được ha. Giờ thì mình sẽ xắt hạt lựu. Đó, các bạn cắt nó mỏng mỏng như thế này, một lát nữa mình nấu cho nó mau nhừ ha các bạn. Bây giờ cà chua nè các bạn, mình đã xắt xong ha. Bây giờ hành thì mình cũng đem xắt luôn các bạn. Hành này thì gốc thì mình để mình khử cho nó thơm, một lát nữa mình khử cà chua, mình bằng cà chua ha. Xắt nhuyễn ra đi các bạn. Rồi, bây giờ thì hành lá mình cũng đã xắt nhuyễn ra luôn rồi nè các bạn. Cái phần gốc này thì mình để mình khử với lại cà chua ha. Còn cái này lát nữa mình sẽ mần chín thì mình sẽ đẩy nó lên. Một phần thì mình xắt nhuyễn, còn một phần thì mình để lớn như thế này các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bắt chảo lên để mình chiên nha các bạn.
Giờ cho bắt chảo lên cho chảo mình nó nóng nha. Chảo mình nóng mình sẽ cho dầu vô nha các bạn. Các bạn cho về nhiều dầu một xíu ha, để mình chiên ba cái khứa cá thu của mình nó sẽ mau hơn nha các bạn. Các bạn chiên cho vàng hai mặt thì mình hết. Khi mà các bạn để cá vô á, thì các bạn chiên nó lửa hơi nhỏ lại nha các bạn, lửa hơi nhỏ lại xíu. Để cho cá mình nó sẽ chín dần ha, rồi nó vàng đều nó sẽ ngon hơn các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ coi cá của mình nó vàng vô nha các bạn. Nè, nó đã vàng một mặt rồi đó các bạn. Tại vì mình có nước tương ha, thì các bạn thấy cái màu nó hơi sẫm hơn, chứ thật sự là nó không khác, nó không bị cháy các bạn. Đó, cái có nước tương các bạn chiên nó rất là mau vàng ha. Các bạn chiên cái cá nó vàng như thế này là được ha. Bây giờ các bạn sẽ gấp nó ra ha. Rồi bây giờ mình đã chiên cái phần cá mình gấp ra xong rồi nè các bạn. Giờ bắt đầu mình sẽ đi sốt cái cà chua ha. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng cái chảo hồi nãy mình chiên cá đó các bạn. Mình sẽ sử dụng cái chảo đó luôn ha. Rồi mình sẽ cho hành vô nha các bạn. Để mình phi hành cho thơm ha, thì mình sẽ để cà chua vô. Rồi bây giờ hành của mình nó đã thơm rồi, giờ mình sẽ cho cà chua vô. Thì các bạn để cà chua vô ha, thì các bạn sẽ cho vào đây một ít nước nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào đây một ít nước. Đó, các bạn cho nước vô trong này ha, nó xanh xếp như thế này nè các bạn, để mình ninh nó ha, mình nấu cho nó thiệt chín mềm nhừ luôn nha các bạn. Rồi khi nào mà nó chín mềm ha, nó nhừ những cái này của mình ra thì mình lúc đó mình mới nêm nếm nha các bạn. Cái chảo ấy của mình bây giờ nó cũng đã chín ha các bạn. Bây giờ mình sẽ nêm vô đây ha. Đây là một muỗng cà phê hạt nêm nha các bạn. Một muỗng canh đường ha. Và nửa muỗng cà phê bột ngọt nha các bạn. Xin lỗi các bạn, muối. Rồi bây giờ mình sẽ coi nó vừa ăn chưa nha các bạn. Mình sẽ nêm lại để thử nó vừa ăn chưa ha. Rồi bây giờ mình sẽ cho vô đây một ít đường nữa nha các bạn. Nửa muỗng đường nữa ha. Khẩu vị của mình thì gì thì nó đã vừa, còn khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào thì các bạn có thể giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Đó. Như thế này thì món cái sốt cà chua của mình gì thì nó đã được rồi nè các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ tắt bếp, mình sẽ cho hành vô nha. Rồi bây giờ mình cũng sẽ cho cái phần cá các bạn, cá mình chiên hồi nãy ha, mình sẽ cho nó vào đây luôn để cho nó thấm cái phần cà chua của mình đó các bạn.
cái món cá thu chiên sốt cà chua của mình gì thì nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình ha. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Rồi bây giờ mình sẽ rắc với mình một ít hành cộng nữa nè các bạn. Cho vào một tiêu nữa ha. Rồi